cho cả nhà. Sau nhiều lần làm thử mì Quảng bằng nhiều cách khác nhau thì hôm nay mình đã tìm ra một cách làm sợi mì Quảng theo một cách đơn giản, dễ làm và với nguyên liệu mà mọi người ai cũng có được. Đó là làm từ cái gạo ngâm qua đêm, xay mấy xay sinh tố. Và cái gạo này thì yêu cầu là dùng gạo xốp, gạo nở chuyên để làm bánh, làm bún, làm mì. Thì mình ngâm qua đêm và xay mấy xay sinh tố. Mình chắc lấy cái cốt mình được một chén như thế này. Sau đó mình pha với 100 cho đến 120 ml nước nguội. Và mình khuấy lên, cho một chút xíu muối nữa. Thế thôi, xong rồi đó. Mình khuấy đều lên nha. Rồi sau đó cái chảo mình lau một chút xíu, mình quét một chút xíu dầu vô và không để cho nó nóng quá nha mọi người. Sau đó thì mình sẽ đổ bột lên. Nếu mà nó nóng quá nó sẽ xèo và nó sẽ thành bánh xèo mất. Cho nên mình đổ lên nó, nói chung nó cũng sẽ không đẹp lắm. Cái mặt nó cũng không được đẹp lắm. Và mình sẽ đậy nắp để cho nó hơi căng mặt. Mình đếm từ 1 tới 10 là nó đủ căng rồi. Xong mình cho nước sôi vào ngay. Và nó sẽ sôi lên như thế này nè. Mình đậy nắp, nó sôi sụp sụp đó. Đó, mọi người thấy chưa? Nếu mà nó khô đó, mình chăm thêm nước sôi nữa nè. Nguyên lý làm mì Quảng mà mình rút ra cái kinh nghiệm từ cái lò làm mì Quảng của chị nhà mình đó, là nó sẽ dùng thuần 100% bột gạo xốp và chín bằng hơi nước. Thì cái cách này là nước nó ở dưới lên và nước ở trên nắp vung từ trên xuống, nó sẽ làm cho cái mì Quảng của mình chín đều. Cái mặt nó cũng căng như thế này nè, mịn luôn. Như thế này thôi. Rồi mình để cho nó hơi ráo ráo một chút xíu nữa. Đó là nó chín rồi. Mình lấy ra nha. Mình làm cái thứ hai nha. Sau khi lau dầu xong, cái chảo hơi nóng, mình đổ vào. Thì nói chung mình đổ nó cũng không tròn đều được. Mình nghĩ là chắc mọi người làm sẽ đẹp hơn mình đó. Đậy nắp vung, đếm từ 1 tới 10. Nó hơi căng mặt. Mình cho ngay nước sôi vào. Mình đậy nắp. Để lửa vừa, nó sôi sụp và cái hơi nước từ trên xuống nó sẽ làm chín cái mặt. Khi nào mà cái nước của mình nó khô thì cái bánh mì Quảng nó cũng chín như thế này nè. Mình lấy ra từ từ, mình xếp chồng lên nhau, xếp lên như vậy. Và mình lấy cái cọ đó, mình quét cái dầu mình phi thơm với củ nén vào nè. Giờ mình làm tiếp nha, cái thứ ba nha. Đó. Cái chảo mình nó cũng chưa có nóng lắm. Mình đổ vào, mình lắc từ từ. Hồi nãy giờ chưa có cái nào tròn đều hết. Chỗ nào thiếu thì mình cứ chăm thêm vào như thế này thôi. Đó, nó hơi xe mặt. Mình lấy nước sôi mình chế vô. Chắc cỡ 2-3 muỗng nước sôi ấy. Mình đậy nắp, để lửa vừa. Để khoảng 1 phút, 2 phút, từ 1 tới 2 phút thì nó sẽ đạt như thế này. Nếu cái mặt của nó mà nó còn khô đó thì mọi người dùng nước sôi đổ một chút xíu lên mặt rồi mình lại nấu tiếp. Rồi bây giờ mình lấy ra. Vậy thôi. Trải nó ra. Mình lấy cái cọ, mình quét dầu lên. Mình xếp chồng lên nhau giống như ở cái lò mì Quảng hồi xưa họ làm thủ công ở quê mình đó, ở Quảng Nam đó. Họ cũng làm như thế này nè. Nhưng mà họ sẽ tráng bằng khuôn vải. Tuy nhiên bây giờ kiếm ra cái miếng vải để làm khuôn cũng khó, phải không? Làm cách này thì cái chảo ai cũng có. Và gạo nở, gạo xốp thì cũng rất là dễ kiếm xung quanh mình thôi. Có gì mình làm nấy nha. Làm cách này mình cũng không cần bột năng. Đây là cách mình thử nghiệm bằng cái chảo đá này mọi người. Dùng cái chảo này thì mình có thể làm cái bánh nó tròn đẹp hơn là cái chảo lúc nãy đó. Tuy nhiên là cái chỗ nào mà nó khuyết thì mình chăm thêm thì nó hơi dày một chút xíu. Nhưng mà không sao. Lát nữa nó vẫn chín đều. Mình cho nước sôi vào nha. Mặt nó vừa căng thôi, đừng để cho nó xít cái chảo là nó cháy nha mọi người, nó thành bánh xèo nha. Rồi mình đổ nước sôi vào, mình đậy nắp. Thì đây là cái cách mình đổ mì Quảng mỏng giống như kiểu ngoài quê mình đó. Còn ở trong Sài Gòn này nè,
thì mình thấy chị mình làm á, bánh mì Quảng cho người Sài Gòn á, thì ăn nó dày hơn một chút xíu. Và nếu mọi người thích dày, mọi người có thể đổ nhiều bột hơn để cho nó dày. Rồi, nó cũng hơi rách rách như thế này, tuy nhiên khi mình chấm ra thì cái sợi nó vẫn thành sợi và vẫn đẹp, ăn vẫn ngon nha mọi người. Chắc có lẽ mọi người khéo tay thì có thể làm đẹp hơn mình đó. Rồi mình để cho nó nguội xong thì mình gỡ ra từng lá, gỡ ra xong rồi mình lấy cái dao mình chấm vậy nè. Nó thành từng sợi rồi kìa. Khá giống sợi mì ở ngoài quê đúng không? Nè, mình để gần vô nè, mọi người coi nè. Mình cho vô cái tô nha. Nè, mình gỡ cái lá thứ hai, mình cũng chấm như vậy nữa. Mình nghĩ là làm sợi phở mà không có khung hay là không có khung vải hay là không có cái khung để mà hấp á, thì mọi người cũng có thể làm bằng cách này. Và mình cho vô một chút xíu bột năng á, thì cũng vẫn được á. Chấm ra như thế này nè. Như thế này là mình có một bữa ăn sáng cũng khá là tươm tất và ngon rồi mọi người. Rồi, mình cho nó vào cái tô tiếp nha. Mình để gần qua cho mọi người thấy nha. Cái sợi mì Quảng của mình nè, nhìn nó cũng rất là ngon luôn. Bây giờ mình làm bằng gà nha, gà công nghiệp đây nè. Mình sẽ rửa nó. Mình dùng một chút rượu và muối sẽ khử đi cái mùi tanh của gà đó. Mình bóp như thế này cho nó sạch đi cái mùi tanh. Rồi mình cho một chút cái nước vo gạo đó. Rồi mình để 5 phút xong mình mang đi rửa sạch sẽ. Rồi mình ướp với chút muối nè, tiêu nè, chút xíu bột nghệ. Thế thôi. Cách làm của mình là không có ướp củ hành, tỏi và củ nén sống. Bởi vì ướp cái đó thì nó có một số người không ăn được, nó hơi hen. Rồi bây giờ mình bật bếp. Củ nén nè. Và đây là hành phi, tỏi phi nè. Củ nén thì mình sẽ giã. Mình dùng dầu phộng, mình phi thơm củ nén. Sau khi giã mình sẽ phi thơm như thế này. Mì Quảng thì có củ nén thì cái mùi vị nó sẽ chuẩn vị truyền thống hơn, sẽ thơm cái mùi đặc trưng. Nhưng nếu mọi người không có, dùng hành phi, tỏi phi không thì vẫn được nha. Cái củ nén đó mình sẽ vớt ra một nửa, để chút nữa mình cho lên mặt của tô mì Quảng. Rồi mình cho một chút hành, tỏi phi lên. Và mình cho gà vào để mình Mình xào cho nó săn khoảng 5 phút. Thì bây giờ mình sẽ châm nước sôi vô. Mình cho nước vào, mình nấu 10 phút để mình lấy cái nước cốt gà nè. Mình làm nước dùng mì Quảng đó. Rồi mình chế cái nước cốt gà này ra. Rồi mình tiếp tục. Mình cho một muỗng hành phi, một muỗng tỏi phi, một muỗng củ nén phi nếu có. Cho muối, cho màu dầu điều, cho một chút xíu đường. Rồi mình vào mình đảo đều cho nó đậm đà. Cái cách làm mì Quảng chuẩn vị truyền thống là người ta sẽ để nhân khô riêng và cái phần nước dùng riêng. Và cái nhân khô này mình sẽ đậy nắp để lửa nhỏ 10 phút cho nó thấm với cái gia vị. 10 phút rồi thì mình nêm lại. Mọi người thích nêm bột ngọt hay là hạt nêm gì đó. Rồi trong khi đó mình sẽ khuấy một quả trứng. Mình làm cho cái phần nước lèo đó nó sệt, nó đậm đà nè. Mình khuấy lên. Cái mì Quảng truyền thống thì nó cần cái nước sệt. Cái phần nước lèo này nè thì
Nhà mình có cái gì mình làm cái đó, như nếu có xương thì mọi người làm xương, cho thêm củ cải vào cho nó ngọt. Mình sẽ làm theo cách tốt nhất trong cái điều kiện cho phép. Đấy, bây giờ mình cho gà lên như thế này, nhà mình đã có một bữa ăn sáng tươm tất rồi nè. Rồi mình cho trứng cút vào, rồi mình rắc một chút hành lá lên, hành lá cấp đông nè, và chan nước lèo lên là xong. Mọi người nếu mà có tôm, có thịt hay là có đậu phộng thì sẽ càng ngon hơn. Mình cho chút củ nát nữa là xong rồi đó. Ớt thì có 2 cây ớt cho nên mình có ớt xanh tươi nè. Rồi nếu mọi người thích công thức của mình, mọi người có thể làm thử rất dễ dàng. Và chúc mọi người thành công nha. Cũng như là thấy video hữu ích nhớ like, share, đăng ký kênh để ủng hộ mình ra nhiều video mới hay hơn nữa. Cảm ơn mọi người đã xem. Tạm biệt và hẹn gặp lại.